Cùng là Gucci Remotion nhưng bản nữ này có một chi tiết mà bản nam mình đang có lại không có. Đó chính là cái chiếc strap chạy quanh cổ chân và nhìn kỹ nha, nó không phải là chi tiết để trang trí cho vui đâu. Nó có thể điều chỉnh tháo rời ra được. Nếu bạn thích sneaker Gucci nhưng vẫn thấy mẫu quen thuộc hơi nhàm thì thử đi đôi Remotion nữ này một lần. Và xin chào mọi người, hôm nay mình sẽ có một cái đôi giày đến từ thương hiệu của Gucci mình muốn review cho các bạn xem. Ở bên hông cái hộp thì nó cũng sẽ có thông tin của giày và size. Và đây là một cái bóc đời mới cho nên giày nó cũng là một phiên bản đời mới luôn nha. Ở bên trong thì mình cũng sẽ có những cái sách hướng dẫn nè, rồi mỗi đôi giày nó cũng sẽ có một cái dashboard màu trắng. Mấy dòng này mình mua outlet gộp lại á, thành ra là mình sẽ không có báo bì cho các bạn nha. Và đây là cái dashboard mới của nó. Bên trong thì mình sẽ có một cái đôi giày kiểu như là rất là mới và rất là đẹp nha mọi người. Mấy bạn nữ nào mà thích phong cách kiểu như là sporty nhưng mà vẫn muốn một chút gì đó vintage sẽ rất là thích em này. Và tên của nó là Gucci Remotion Sneaker phiên bản nữ. Nhìn tổng thể thì đây là một phần thiết kế cũng là khá retro của Gucci. Và điều thú vị á, là cái bản này cũng có nam luôn mọi người, cũng là Remotion. Nhưng bản nam lại không có cái phần cháp ở cổ chân giống như là cái đôi nữ này. Và khi nhìn tổng thể thì đây là một thiết kế khá retro của Gucci. Phần thân giày được sử dụng một cái tông trắng rất là sạch phối cùng web xanh đỏ chạy ngang thân. Nhìn vào là nhận ra DNA của Gucci ngay. Phía trên vẫn là một cái kiểu buộc dây truyền thống. Phần lưỡi gà có một cái logo Gucci 3D kết hợp với lại interlocking G được tạo bằng một kỹ thuật embossing tần số cao nên nhìn khá nổi bật. Còn đây là cái phần web xanh đỏ đặc trưng của Gucci thì mình thích cách Gucci không làm quá nhiều logo trên đôi giày này mà chỉ cần một đường web là đủ nhận diện. Đôi giày kết hợp giữa vải canvas và một cái phần da lộn với lại những cái phần da đặc trưng của nó nữa. Cho nên nhìn chiếc giày rất là chắc chắn nha. Và trên cái sau ót của nó cũng sẽ có một cái cháp, tức là cái dây quanh cổ chân đó mọi người. Và nó có thể điều chỉnh cũng giống như là tháo rời ra được. Khi mà tháo rời ra thì nhìn đôi giày giống như là một cái mẫu blow top sneaker khá là classic. Còn khi mà gắn cháp vào thì tổng thể nhìn giống như là một cái sporty và cá tính hơn hẳn. Xuống phần đế thì mới thấy rõ được cái tinh thần retro của Real Motion. Gucci họ làm cái phần outsole á mọi người bằng cao su, thiết kế khá là nhiều lớp và có xử lý bề mặt tạo ra một cảm giác rất là vintage. Đặc biệt là Gucci mô tả cái phần đế lightweight và sled by, tức là hướng tới cảm giác nhẹ và linh hoạt hơn chứ không phải là kiểu sneaker đế chunky nặng nề. Bên trong thì lót toàn bộ da cho nên khi mà mang thì nó sẽ cho một cái cảm giác rất là êm chân. Ở phần sau ót thì họ cũng sẽ làm một chất liệu da lộn rất là tốt để khi mà các bạn mang á, nó sẽ không có bị cấn. Kể cả bên trong lưới gà họ cũng làm chất liệu da lộn luôn. Phần bên trong là màu trắng hết, thành ra là các bạn mang em này các bạn nên mang vớ, nó sẽ bảo quản cái phần da ở bên trong sạch hơn. Thêm một điểm khá ăn tiền là ở cái phần đế bên dưới nó cũng sẽ làm dạng giống như là kiểu 3D nổi, thành ra là khi các bạn mang á, nó sẽ có một cái độ mà bám đường rất là tốt, không có bị trơn trượt. Kể cả em này các bạn có thể mang đi chạy bộ cũng rất là ok luôn, bởi vì khi mà mang nó cực kỳ êm. Nhưng mà Gucci thì không ai mà mang để mà chạy bộ đâu, các bạn đừng có nghe lời mình. Và hôm nay thì mình không có chân nữ để mang cho các bạn xem form thực tế nên mình sẽ không nói quá nhiều về cái độ ôm chân hay là cảm giác đi. Nhưng nếu mà nhìn riêng về thiết kế thì đây là một kiểu sneaker khá là dễ phối đồ, quần jean, quần short, cargo, thậm chí là phối với váy để mà tạo ra một kiểu là sport đi cũng rất là ổn. Một đôi Gucci không quá bánh bèo nhưng cũng không quá chunky, lại có thêm một chiếc strap tháo rời để được thay đổi diện mạo. Và nếu bạn đang phân vân giữa bản nam và bản nữ của Remotion thì nhớ để ý chi tiết này nha. Chỉ một cái chiếc strap thôi cũng làm tổng thể hai phiên bản khác nhau. Và giày này thì hiện tại mình đang có sẵn size nữ và size nam, giá rất là tốt. Nếu mà các bạn thích thì các bạn gửi cho mình đi, mình sẽ báo giá chính xác cho các bạn. Nếu mọi người thích cái video này, mọi người thích cái đôi giày này, mọi người nhớ một like, nhớ subscribe kênh YouTube của mình, bấm chuông thông báo cái bên để nhận thông báo của mình. Nhớ cho mình một điểm ở bên TikTok và nhớ follow kênh TikTok của mình để nhận được những video mới nhất nha. Rồi bye bye tạm mọi người.